Hello, xin chào tất cả các bạn, chào mừng các bạn quay trở lại với kênh của mình. Hôm nay thì mình sẽ làm về những kiểu người chơi slime mà mình không thích mình thôi nha, ý kiến riêng. Tập 2 nha. Và kiểu đầu tiên là ánh sáng không tốt. Ok, và kiểu thứ hai đó là Fade Basic Slime. Kiểu thứ tư đó là chơi slime với một cái tay dính đầy slime. Kiểu thứ năm đó là chơi basic kiểu cloud slime. Kiểu tiếp theo đó là chơi slime quá nhỏ. Ok, và video của mình đến đây cũng là kết thúc rồi. Nếu thích video này hãy cho mình một like, share và subscribe kênh của mình nha. Đừng quên ấn cái chuông bên cạnh nút subscribe để nhận được những thông báo mới từ kênh của mình. Và cái slime hôm nay của mình mình post nó nghe cái tiếng không được lớn cho nên là các bạn thông cảm nha.